Xin chào tất cả các bạn nhé. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những bạn nào mà đang dùng điện thoại iPhone, các bạn quên cái mật khẩu của tài khoản iCloud, thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái bước rất là đơn giản để các bạn có thể thay đổi mật khẩu hoặc là các bạn có thể khôi phục lại cái mật khẩu ở trên điện thoại iPhone cho cái tài khoản iCloud nhé. Rồi. Đối với các bạn đang sử dụng điện thoại iPhone thì các bạn có cái tài khoản đăng nhập tài khoản iCloud ở trên đây này. Đây này, cái phần tài khoản đấy, iApple và iCloud này. Đó, thì các bạn dùng đăng nhập một thời gian lâu ấy, các bạn quên ấy, đấy, thì các bạn không nhớ, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách các bạn có thể thay đổi cái mật khẩu trên điện thoại iPhone với cái tài khoản iCloud mà các bạn vẫn đang dùng nhé. Thì đầu tiên các bạn sẽ vào cho mình cái phần là cài đặt của máy này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái phần là tài khoản Apple và iCloud nhé. Các bạn sẽ nhấn vào. Trong cái phần này thì các bạn sẽ di chuyển xuống cái phần là đăng nhập và bảo mật nhé. Đấy. Rồi các bạn chọn vào đăng nhập và bảo mật ở đây. Các bạn nhấn vào. Sau đó thì các bạn sẽ di chuyển xuống phía dưới một chút, có cái phần là bảo mật ở đây và nó có cái phần là thay đổi mật khẩu nhé. Ở đây thì các bạn cứ nhấn vào cái mục là thay đổi mật khẩu giúp mình. Rồi các bạn sẽ nhấn vào thay đổi mật khẩu này. Thì đến cái bước này thì các bạn nhập cho mình cái mật mã iPhone của các bạn ấy, tức là cái mật mã để mở khóa màn hình ấy. Đó, cái này thì chắc chắn là các bạn vẫn còn đang sử dụng, các bạn nào máy bạn nào cũng có một cái mật mã riêng rồi. Các bạn có thể nhập cái mật mã của các bạn vào nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ nhập cái mật mã của mình vào. Rồi, các bạn sẽ nhập vào này. Sau đó thì đợi nó xác minh nhé. Nói chung là cái này thì mật mã thì các bạn chắc chắn là các bạn phải nhập chính xác rồi. Đến đây thì các bạn sẽ chọn cho mình một cái mật khẩu mới nhé. Đấy, thì cái đây bạn đọc cho mình cái phần là chú ý nhé. Mật khẩu của bạn phải có ít nhất 8 ký tự, bao gồm đây này, bao gồm một chữ số, một chữ hoa và một chữ thường. Rồi, đến đây thì các bạn sẽ đơn giản hơn, các bạn chỉ cần nhập đúng mật khẩu và xác nhập lại thôi thì là đã được thay đổi mật khẩu rồi, và các bạn đã có một cái mật khẩu của tài khoản iCloud mới rồi nhé. Chúc các bạn thành công. Đó là cách đơn giản nhất mà mình vừa hướng dẫn cho các bạn để các bạn có thể khôi phục cái mật khẩu ở cái tài khoản iCloud trên iPhone của các bạn. Nếu bạn nào mà vẫn trong cái tình trạng mà các bạn không nhớ cái mật khẩu của tài khoản iCloud thì các bạn có thể tham khảo cái video này của mình. Hy vọng sẽ giúp cho các bạn trong quá trình sử dụng nhé. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hữu ích thì ủng hộ mình một nút like video và nhấn chia sẻ video, đăng ký kênh ủng hộ mình thêm nhé.